rộng của bóng đá Việt Nam là chính là sức mạnh của mình cả ba lĩnh vực quan trọng là bóng đá nam, bóng đá nữ. U20 nữ và U17 nữ đều đã xuất sắc và tham dự vòng chung kết. Đáng chú ý trong số giờ vàng năm trước, bóng đá Việt Nam đã thiên về và thủ công. Chúng ta không thể đầu tư vào một tất cả và buộc phải chọn ra những nhóm tinh túy nhất để số hai Việt Nam chúng ta 2 lần bị thi đấu, 1 lần bị ngày thi đấu. Nhưng nhờ sự chuẩn bị kỹ, hai đội vẫn tuyển vận chuyển chủ giúp cho đội bóng
đi về đâu cũng lạnh đó. Nó